Xin chào tất cả mọi người, chào mừng mọi người quay lại với kênh YouTube của IELTS Workshop. Mình là Quang và hôm nay gần Tết rồi, hãy cùng mình chơi một trò chơi vô cùng thú vị, đó là đoán tên các loại mứt ở IELTS Workshop cùng với các TAs. Vị nhỉ? Salty and sweet. It's not very chewy, very lost in your mouth kind of thing. Basically, go every mứt ever. Có tên không? Nhưng mà các cái hình ở kiểu ô mai somewhere. Không phải ô mai. Nó màu đây màu xanh đấy. Xanh. Yeah, màu xanh. Màu xanh quả. You so dumb. Không biết chịu, không biết là gì. Ok, giờ món thứ hai nhá. Món này khá quen thuộc với tuổi thơ này. Rồi, thời gian bắt đầu. Sweet, very sweet. I like the shape. I'm gonna say coconut. Ok, giờ là món thứ ba. Món này mình cũng không biết tên gọi nó là cái gì luôn. Very sticky. I would say it's a bit sour. More sour than the last one, and definitely less sweet. Got a hint of papaya in it. I like it. Cái ngon. One more. I'm gonna say lime or lemon. Okay, second round. Yeah. This is thin. Has a thick exoskeleton like a cockroach. I don't know, date. Thanks. Cái này còn dễ quá không? Có, đi. Không đoán được cái kia, chắc là đây. Rookie. Oh, this is so easy. I use this at home. What the hell is so in English, dog? So. Canto melon. Dragon canto melon. Dragon to melon. Yeah. Yeah, that's what I said. I'm switching off. Has juice. Most of these are dried and thinned out, so I'm gonna say this is actually the date one. What is this? Nah, man, nah, no.
I'm go all in and say date again. I just doubled down, man. What? Cái đây là gì? Yeah, that was my second choice. Totally, I was totally gonna get there. Date. Okay. This one's nice. I don't know. I like this. I just don't know the name. The sugar glazed. Sugar glazed fruit. Cái người đúng không? Is it? Maybe the kiwi. No. I don't like this. Can I have one more? Okay. I don't know. I don't know. It's already wrong. Đây. It smells weird, but it tastes good. Is it? Đây là cái ổi đúng không? Cái ổi hay là cái Ổi không có ổi. I know. Mít sấy. Mít sấy. Yay. Rồi chúng ta có 4 món á. Đa dạng màu sắc. Ok. Thế em dán ra được không? Có nhiều thứ đấy. Ê, cái gì cũng như nhau cả. Ok, mango. Mango không? Em thấy kiểu chua chua ngọt ngọt. Đấy. Đó là gì? Đó là gì ạ? Ồ đó. Đấy, đu đủ để có vị như thế. Yeah. Mà nó suppose để có vị như thế. Rồi rồi, tiếp nào. Em kiểu taste the same ấy, chả khác nào. Yeah, you should have tasted fruit. Wow. Just fruit. Nó là gì? Nó mứt. Nó là vâng. Ê, nó là gì nhỉ? Chanh hả? À không phải chanh, không, từ từ. Oh wow. Mango. Phải mango không? Stop. Im đó. Ok rồi. Ê, cái này có một cái shape khác mà những cái vừa cầm vào nên vẫn không đoán được. Nào, I should have had that mango. Đây là đối mắt này. Mango. Không. Wow. Đúng rồi. Oh yeah. Date? Mango. Hả? Yay. Ok, còn gì nữa? Last one. Right, okay. Ê, cái này là có một cái shape khác. Kiểu Of course. gì đây? Meat ạ.
Nè. Ok, rồi, tôi để trước mặt bạn. Ok. Rồi. Ok. Oh. Không cần đếm, không cần đếm. Ôi ghê chưa? Ghê chưa? Okay, coconut. Right? Okay. Để lại đây này. Ăn nhiều quá nó sẽ bị mất vị giác. Whoa. What? Is it papaya? No. Biết rồi. Wait, cái này là kiwi, right? Nhưng mà có tính không? Tại vì okay. Vẫn còn đúng không? I can't see. Okay. Did you just taste the same thing? Okay. This one. Thế như cái này Dũng vừa ăn rồi. Why are you dragging me in? I don't know, nhưng mà gì nhở? Nó có một chút vị kiểu lime nhưng mà ta nhớ là cái lime thì nó tròn tròn, còn cái này nó dày. Wait, ăn đi. Vẫn là lime. Can't say anything else. Nó kiểu lime. Is it? Try it. No. Nó là gì đấy? Quên dùng chai này. She'll get three. This one. Còn không? Còn cả tay. Chewy. Không phải mango rồi. Không phải mango. It's not. Và để kết thúc video ngày hôm nay, chúng mình có một số lời chúc muốn gửi cho mọi người nhân dịp năm mới xuân đang về. We wish you like the best year ahead and all your wishes to come true. We wish your income to be more passive, and you will make a lot more monetarily. We We wish you an unforgettable year with a lot of memories you're going to make with your family and your friends. We wish you guys a new year with more sleep. I wish that you all the magic of the new year, and yeah, that's it. Yeah, that's us. And here's the time. Chúc mọi người năm mới vui vẻ và luôn nhớ rằng là THL Workshop sẽ luôn luôn là cái kế hoạch số 3 cho năm 2023. Yeah!